Xin chào mọi người, ngày hôm nay là một ngày bình thường Hà Nội. Tắc đường này, Hà Nội mùa hè đang rất nóng, nhiệt độ ngoài trời đang chắc phải lên đến gần 40 độ C. Tôi vừa mới hoàn thành công việc hàng ngày đưa các đồng chí nhà tôi đi học, đi làm. Hôm nay tôi có một cái hẹn ở khách sạn Movenpick. Anh Khánh được tổng giám đốc khách sạn mời ở trải nghiệm một đêm. Và hôm nay tôi sẽ đến để nhờ ông Khánh cũng như là mọi người khách sạn cho tôi xem và cho mọi người xem là khách sạn Movenpick có gì thay đổi sau khi cải tạo nhé. Nhà hàng khách sạn thì ở tầng 2, chắc ông Khánh đang ngồi chờ mình. À đây. Chào anh Khánh. Sáng nay cũng hơi rối ren, đường hơi tắc. Ông cá heo thì sốt, thế là đến muộn chút, xin lỗi anh nhé. Không sao, nhưng mà bỏ việc gia đình lại nhé. Hôm nay mình đang ở trong khách sạn rất đẹp, xịn sò, quên những cái việc khác đi, được không? Ok, cố gắng. Bây giờ anh dẫn Hiệp đi xem ăn sáng ở đây. Cho Hiệp ngó qua này, cái góc này thì có đồ salad, thì thôi các khách sạn có, anh không cần nói đến nữa. Nhưng góc này rất hay, là đồ ăn truyền thống của Việt Nam. Ngày nào các bạn cũng sẽ cố định một món, đây là bánh cuốn. Ngoài ra sẽ có món khác nữa, ví dụ hôm nay thì sẽ là bánh đúc với lạc. Thì ngày mai các bạn sẽ thay đấy là bánh tẻ. Có một góc này nó cũng rất là tốt, các bạn thay đổi. Đây là em có nhìn thấy gọi là gì ạ? Masaman Vegetable Curry, có nghĩa là các đồ ăn chay cho những người rau. Ăn chay, curry rau. Bây giờ mọi người đã thay đổi những cái góc đồ ăn cho người ăn chay bởi vì xu thế người ăn chay nhiều hơn. Nhưng đặc biệt bây giờ khách Ấn Độ sang Việt Nam và sang Hà Nội rất nhiều, thì họ đã làm thay đổi cái khẩu vị để đáp ứng được nhu cầu của khách hàng nó phong phú hơn. Ngoài ra em còn nhìn thấy há cảo này, rồi bánh bao này, hoặc là cháo trứng, thì những cái này anh nghĩ không cần phải giới thiệu nhiều, Hiệp biết rồi đúng không? Em nhìn thấy những cái đồ này thì nó cũng giống như các khách sạn khác mình không nói đến, nhưng đây có một cái đặc biệt đấy là bánh khoai tây của Thụy Sĩ. Các khách sạn 5 sao và Movenpick có một cái hay là cái góc một đồ uống này bao giờ các bạn có ít nhất standard là 3 đồ uống gọi là fresh, là đồ uống hoa quả tươi. Ngoài ra thì các bạn lại còn có thêm một cái đồ uống rất tốt cho sức khỏe gọi là healthy shot. Hôm nay các bạn làm một cái healthy shot là gồm có nước dền đỏ cộng với nước chuối, uống rất thơm, rất ngon. Đây là khách sạn Movenpick của Thụy Sĩ, Accor vận hành. Nó có đặc biệt cái góc này là luôn luôn có những cái đồ phô mai khác nhau. Hiệp có thể nhìn thấy như phô mai goat cheese, phô mai dê, hoặc là camembert, hoặc là gouda thì là bình thường. Nhưng đây có buổi sáng các bạn hay để là 2 loại phô mai của Thụy Sĩ, và hôm nay ví dụ có là Emmental chẳng hạn, các bạn đặt vào đây thì chốc nữa Hiệp ăn em nên thử, tại vì các phô mai của Thụy Sĩ nó cũng đặc biệt. Chứ còn em ăn của Pháp, của các nơi thì em có rồi đúng không? Đấy. Mình nghĩ rằng là ăn sáng của khách sạn này không phải là quá nhiều đồ so với các khách sạn 5 sao khác. Nó cũng xem nhưng cái đặc biệt đây là các bạn có một số các đồ hương vị đặc trưng của người Thụy Sĩ, và các bạn ấy lại focus và tập trung vào đến sức khỏe cho những người ăn kiêng, ăn chay, thì anh nghĩ đây là cũng điểm là rất hay ăn sáng của khách sạn Movenpick Hà Nội này. Thôi nói cũng nhiều rồi, xin mời ông Hiệp vào bàn thưởng thức nhá. Ok, cảm ơn anh. Hiệp lấy đồ đi. Đây bây giờ đấy, chọn các đồ ăn Thụy Sĩ hay đồ ăn Việt Nam, bánh đúc lạc hay cái gì đấy thì xin mời. Okay. Hẹn mọi người một lát quay lại nhá. Mình đi kiếm gì bỏ bụng đã nhá. Xin chào mọi người. Các bạn đang đi theo mình đến một khu rất là đặc biệt. Đây là khu back of the house của khách sạn. Bình thường những người ngoài sẽ không được phép vào khu vực này. Nhưng hôm nay cho các bạn và Hiệp khám phá back of the house của Movenpick như thế nào. Bởi vì có một sự kiện rất đặc biệt, đi vào đây theo mình rồi các bạn sẽ được biết. Chào bạn Vân. Đợi bạn Vân mãi là dẫn đi xem phòng mà không thấy đâu cả. Nhưng mà nói đùa thế thôi. Biết là nhân dịp mà sinh nhật của Vân, cho là anh với Hiệp rủ nhau đây chúc mừng sinh nhật em. Cố tình khi lên đây đấy.
Chúc mừng sinh nhật nha. Chúc mừng sinh nhật chị. Hi guys, we come here to just for her birthday, okay? Best wishes to you. Okay. Thank you very much. See ya. Mục đích của mình là thứ nhất là bắt cóc bạn Hiệp vào đây xem Back of the House của Movenpick. Bạn ấy rất ngạc nhiên là đi vào khu Back of the House này rất là sạch sẽ, đẹp đẽ này. Bình thường là người lạ đâu có được vào Back of the House. Ví dụ như mình thì mới được vào căng tin của Metropole, chứ còn bình thường Hiệp có được vào đâu. Nhưng hôm nay rất hay nên là nhân dịp xin mời nhân vật đặc biệt đây. Đây là sinh nhật của bạn Vân này, cho chúng ta mới được vào Back of the House và vào đây để chúc mừng sinh nhật bạn và cảm ơn cả team này. Chúc mừng sinh nhật chị Vân nhá. Cảm ơn mọi người. Happy birthday. Anh Khánh ơi, hay là thôi nhỉ, đổi chỗ làm sang đây có vẻ ấm cúng hơn. Đông chị em Quan hơn. trọng là nhân sự có nhận em hay không ấy, già rồi. Chắc là nhận, có gì đâu. Trợ lý của chị Vân. Welcome mọi người. Thực ra thì có rất nhiều vacancy và khách sạn cũng lúc nào cũng open door để welcome tất cả những anh chị em trong ngành. Thôi xuống tổ beo. Trong khỏe mạnh này là để có nhiều tiền tiếp à? Hiệp khỏe mạnh này có thể làm hai việc cùng một lúc, có thể lên đây làm sale cùng với Vân xong rồi ngoài giờ xuống làm beo. Xong thỉnh thoảng đi chụp ảnh tí nữa chứ nhỉ. Cảm ơn mọi người nhá. Cảm ơn Rồi, chúc mừng các bạn, nhưng mà đừng quên là tí nữa cho bọn anh đi xem phòng nhá. Dạ vâng. Em mời hai anh ạ. Mình đi xem phòng gì đấy Vân nhỉ? Em mời các anh đi xem phòng. Anh Khánh em Hiệp thôi. Thôi, bởi vì mình đang nói chuyện với cả anh Khánh cả em Hiệp nên thôi xưng là em cũng được, có thế sao nào đâu. cũng được, cũng tiện, con cũng được. trai sao là cho anh. ông em dạy này xem phòng này được rồi. Mời anh Khánh với cả Hiệp đi qua xem cái phòng Executive Deluxe của bên Vân. Đấy. Executive Deluxe chỉ tức là có hai loại Executive đúng không? Executive thì là cái phần khu mới mà bên mình mới sửa chữa nâng cấp sau khi khách sạn đóng cửa khoảng 20 tháng để sửa chữa, thì cái khu vực từ tầng 11 đến tầng 12 của bên mình là một cái diện mạo hoàn toàn mới. Thì trên cái tầng XE thì mình có phòng Executive, xong đó là phòng Executive Deluxe. Có hiểu Executive Floor là cái gì không? Trong khách sạn không hiểu. Sao? Không hiểu. Đấy dành cho khách VIP ở đây có được nhiều benefit hơn, mọi người sẽ được sử dụng cả uống trà chiều, ăn sáng ở Executive Lounge và nhiều thứ khác. Thôi chốc nữa dẫn ông khám phá, ông xem nhá. Đây là cái phòng Executive Deluxe như em vừa nói với các anh. Thì cái diện tích của phòng này của bọn em là 35 m². Nó khác so với cái phòng thường ý, thì là các phòng thường như hoặc Executive hoặc các phòng Classic thì là diện tích là 32 m² anh ạ. Đó thì các anh nhìn thấy một cái không gian, một cái thiết kế hoàn toàn mới luôn. Nó không còn giữ lại những cái nét của những cái phòng ngày xưa nữa, mà tất cả những cái thiết kế nó đều mang những cái phong cách rất là hiện đại. Cái anh thích nữa là cái màu sắc đây nó rất là vừa phải và nó trang nhã. Dạ vâng ạ. Nó không colorful, nó cho mình một cái cảm giác nó rất nhẹ nhàng, và khi mình ngồi làm việc hoặc thư giãn nó cũng dễ chịu. Dạ vâng ạ. Với hai nữa là vẫn cái kiểu mà cái concept của giường ngủ của Accor rất thích. Cái phòng này cũng có một cái đặc biệt nữa là gì các anh biết không? Tất cả những cái phòng của bên em từ cái hạng premium trở lên thì bọn em đều set up cái máy pha cà phê. Đây là những cái đồ amenity, đây là những cái capsule cà phê của Movenpick, và có rất là nhiều những cái lựa chọn đến đường, hoặc là trà thì Movenpick dùng trà Dima, cũng là hưởng ứng cái tinh thần là không sử dụng những cái đồ nhựa, và túi ni lông thì bên em đã sử dụng tối đa những cái sản phẩm mà được đóng bao bì bằng giấy. Hầu hết những cái thứ gì mà có thể dùng đồ không dùng đồ nhựa là bên em sẽ tận dụng tối đa. Đây có một điều mình thích nữa, đấy là cái sàn. Gỗ này là gỗ từ thời trước đúng không chị? Đúng, Hiệp rất là tinh đấy. Thì cái gỗ này là cái phần duy nhất mà cái phòng này được giữ lại khi mà cải tạo. Cái gỗ nó rất là tốt. Bởi vì cái gỗ này nó quá tốt và bọn em cũng không tìm được những cái supplier nào mà có những cái gỗ nó tốt hơn. Tuy cái phòng này nhỏ nhưng mà anh biết em thích cái gì nhất ở cái phòng này? Chịu. Lại giống như em, lúc nãy em đoán sẽ đoán nhầm đúng không? Phòng này em thấy phối màu sắc rất đẹp, trang nhã và có một cái connecting ở kia nữa kìa. Dạ, đúng rồi. Đúng không? Như là sử gia đình mà lớn hoặc là có bố mẹ đi cùng, đúng hoặc rồi. là hai con nhỏ có thể book thêm một phòng nữa nối vào với nhau. Đúng rồi. Phòng này là tiếng Việt gọi là phòng thông nhau, có nghĩa rằng là thường người ta bố trí một cái phòng mà có giường to cho bố mẹ ở, phòng bên cạnh là phòng 2 giường cho con cái. Khi đi theo gia đình thì nó rất tiện là gia đình ở mở cửa ra, ban đêm có thể ngó con ngủ cũng được, nhưng nó cũng tiện cái khi người ta đóng khóa cửa lại thì hai khách không biết nhau vẫn ở
và tại vì cửa này là 2 lớp cho là không nghe thấy tiếng ồn. Mặc dù ông Hiệp đi với bạn gái ở bên kia tôi cũng chẳng nghe thấy gì đâu. Thường thường các phòng mà thông nhau như này thì bao giờ cũng sẽ là kết hợp của một phòng có giường to gọi là king size bed và phòng bên kia có 2 giường, bởi vì là cũng là một cái mục đích là cha mẹ ở cùng con cái hoặc là những cái gia đình ở cùng nhau. Từ nãy giờ mọi người chưa nhìn thấy cái safety box của bên em đâu đúng không? Đây là khô cái tủ và có thể mở cửa được 2 chiều đấy ạ. Thì bên này khách có thể dùng để treo quần áo hoặc là đây ạ, bathrobe ở bên này, còn bên này là set box này, tất cả những cái vật dụng mà thiết yếu để phục vụ cho cái chuyến nghỉ dưỡng của khách hàng. Nếu mình đi công tác mình sẽ rất thích cái kết an toàn, cái safety deposit box này. Lý do tại sao mình thích nó, một là các bạn thiết kế rất chuẩn và đặt vị trí rất vừa. Rất nhiều khách sạn người ta để xuống dưới này. Khi mình muốn để mình phải cúi xuống là mình không tiện, cái này rất vừa tầm tay. Và cái thích hơn nữa là bởi vì cái size, cái kích cỡ này để mình có thể đặt máy tính vào bên trong được. Rất nhiều khách sạn người ta để nó nhỏ và khi mình muốn cho máy tính mình không cho vào được. Đúng rồi. Đây là cái bathroom mà được thiết kế rất là mới và cũng muốn là mang đến sự thoải mái nhất cho khách hàng. Thì với cái bồn tắm, và mặc dù là ở City thì ít khi được set up muối đúng không anh? Muối trong bồn tắm thì bên em cũng muốn mang lại những cái sự trải nghiệm tương đối là thoải mái cho khách hàng. Thì trong các phòng tắm có bồn này thì bên em cũng set up những cái muối tắm rất là tiện dụng. Ngoài ra thì cái phòng có một cái phòng tắm riêng nằm ở đây nữa đấy ạ. Phòng tắm này rất xịn sò, có nghĩa là mình nhấn mạnh lại là vừa có tắm đứng và vừa có tắm nằm. Thì không phải khách sạn nào mà cũng sẽ có nhiều như vậy được. Và theo như quy định 5 sao là sẽ phải từ 70 đến 80% là có. Với cả có một điều quan trọng là Accor cũng như Moonpig rất là chú trọng đến việc bảo vệ môi trường. Thế nên là cũng có những cái sign hoặc cái thông báo để thông báo với khách rằng là các bạn có muốn thay khăn, các bạn hay là các bạn muốn dùng lại khăn hay các thứ gì thì cũng là một cái cách để tiết kiệm nhiên liệu, tiết kiệm nước các thứ để bảo vệ môi trường. Hiệp có hỏi gì nữa không? Không, hỏi phòng này bao tiền chị Vân? Phòng này thì trên các website bên OTA hoặc là bên branded website của chị. Thôi, em book thì bao tiền? Thì message chị, inbox chị. Có giá đặc biệt đúng mọi người cần biết contact của chị Vân thì comment vào phần bình luận hoặc là nhắn tin riêng cho Hiệp. Nhắn tin contact chị Vân cho. Có chút quan hệ. Chưa đủ. Nếu ai muốn đặt phòng Movenpick có thể liên lạc với chị Vân và bạn Hiệp và khẳng định rằng sẽ có giá tốt và giá thấp hơn trên OTA và website. Xin mà phép chuẩn đúng không? Chuẩn luôn. Ok, mình xem phòng bên kia nhỉ? Thôi mời hai anh em sang phòng khác nhá. Sang một kiện tác khác của Movenpick. Mời anh em ạ. Em mời anh Khánh và Hiệp vào phòng suite của bên em gọi là Executive Suite. Em mời hai anh em. Phòng này xịn sò hơn này. Đầu tiên là thấy rộng rãi hơn. Mình cảm giác như nó fresh hơn. Phòng kia cũng rất là thích, nhưng fresh hình như là nhìn thấy có hoa đẹp hơn. Dạ vâng. Thì mình đang ở cái phòng, đây là phòng khách của cái phòng suite của bên em. Thì tổng diện tích của cái phòng suite này là 62 m², thì được chia là 2 phòng khách và phòng ngủ. Đấy thì anh em thấy rằng là cái việc kết hợp màu sắc nó rất là hài hòa giữa cái màu xanh nhẹ nhàng với cả cái màu tường. Nó cũng có chút hơi hướng của cái phòng anh em vừa xem đúng không? Nhưng mà nó là có một cái sự develop hẳn, nó có sự cũng gọi là khác biệt. Nhưng mà mình sẽ thích cái bàn làm việc kia. Chắc ông Hiệp cũng thích để suốt ngày làm việc mà máy tính rồi ghế kia bọc ra mà không thích à? Đúng rồi anh ạ. Đó thì bàn làm việc đấy có một cái thuận lợi nữa là gì anh biết không? Cái cửa sổ kia khi anh mở ra thì ánh sáng tràn ngập trong phòng luôn. Anh có thể anh có thể try cái sofa của bên em xem một cái cảm giác là nó có ổn không anh? Hiệp ơi, sao hôm qua lại không cho mình ở phòng này nhỉ? Đấy, thử chết rồi. Cái ghế này ngồi cũng rất thích này. Cái góc này nhìn cũng sang, cũng thích. Nó khác phòng bên kia. Dạ vâng. Mini bar đúng không? Dạ vâng. Khu vực này thì ở bên này được set up một cách rất là mở, rất là open, rất là dễ để cho khách có thể là muốn sử dụng những cái gì trong này các thứ thì khách có thể lựa chọn. Tất nhiên là những cái basic như là máy pha cà phê hoặc là cà phê Moonpig các thứ thì bọn em đều phục vụ. Đấy, anh thấy mình mở cửa ra cái phòng sáng trưng luôn. Nếu mà ai không muốn dùng quá nhiều ánh sáng điện thì có thể mở cửa để lấy ánh sáng mặt trời. Cơ sở vẫn sàn gỗ này rất thích. Dạ vâng ạ. Nhưng mà em thì
có một thứ em chưa thích lắm. Có thể do em không phải VIP. Là sao? Em thấy hơi nhiều bàn không? Bàn làm việc nè. Thực ra tức là bàn này nhá, xong cái bàn này nhá, xong cái bàn nhỏ. Thì cũng muốn giải thích cho Hiệp nhá, là cái bàn này ấy, là cái bàn làm việc thì anh em mình đã biết rồi đúng không? Thì còn hai cái bàn này thì là nó không mang tính chất làm việc nữa, mà nó sẽ là những cái để Vân set up những cái VIP amenity cho khách. Thì đấy là do cái tiện lợi trong cái quá trình ở của mình, để làm sao cho khách tối ưu hóa được. Mục đích là bởi vì khi gia đình đông người ta ngồi đây, còn đôi khi kia chỉ là làm việc thôi. Hoặc ví dụ bạn bè sang ngồi đây thì ngồi cái này nó sẽ thích hơn, tức nó sẽ có đa năng công dụng, nó sẽ cái chị Vân giải thích là em đã thấy khá rõ. Có một hoa quả có thể để đồ ăn các thứ, sau này có thể trà chuẩn luôn, có thể ký tài liệu các thứ. Đúng rồi. Mà sinh nhật của Hiệp là có thể đặt bánh gato đấy luôn đấy. Sinh nhật em lúc nãy là mình lên đây luôn anh nhỉ? Thực ra có một cái mục đích nữa của cái bàn như này nhá, thì có thể khách có thể tận dụng được là những cái anh VIP này thì thường là có nhân viên đến để bàn công việc rồi để họp các thứ, thì mọi người có thể ngồi đây, một bàn giấy, đồ ăn riêng, bàn giấy riêng, và mọi người có thể connect với cả cái TV rất là lớn này để làm presentation các thứ. Đây là phòng ngủ của bên em đấy, thì như mọi người đã thấy thì là nó rất là ấm cúng. Cái phòng ngủ này nó không quá rườm rà nhưng mà rất là ấm cúng, và thậm chí phòng ngủ cũng có cái cửa sổ để hướng ra bên ngoài. Thì cái này là tùy thuộc vào khách thôi. Những khách nào mà ngủ dậy muốn nhìn bầu trời đẹp đẽ và không gian bên ngoài Hà Nội thì có thể là để cửa mở, còn đâu thì mọi người có thể đóng vào. Chắc còn bộ suite là nhìn ra Lý Thường Kiệt chị nhỉ? Phòng suite của bên chị là nhìn ra phố Lý Thường Kiệt. Có 3 phố song song với nhau là phố Hai Bà Trưng này, Trần Hưng Đạo và Lý Thường Kiệt. Thì hai phố kia rất là busy. Chuẩn. Luôn luôn rất là đông đúc, nhưng riêng phố Lý Thường Kiệt là lúc nào cũng yên ả. Những học sinh trường cấp 1, trường cấp 2, trường cấp 3, những cơ quan quan trọng, những nhà hàng sang trọng đều loanh quanh ở đây. Đúng. Vỉa hè cũng rất lớn. Đúng rồi Hiệp. Đúng là người phố có khác anh, nắm rất rõ luôn. Hà Nội cành. Hà Nội cành. Không phải Hà Nội gốc. Hà Nội cành đúng rồi. Giường rộng. Dạ đấy, vâng, giường king size bed anh ạ. Đó. Giường này là mấy mét chị? 2m2 à? 2m, 2m2 em ạ. 2m2. Thích nữa là cái cửa kia mở ra cái phòng tắm nó rất rộng. Vâng, nó cũng là một cái sự. Hôm nay quên một việc là xem nhà vệ sinh, bồn tắm với cả. Tôi đã ngó rồi bên kia. Không, tại mọi người bảo là sao ông này đi đâu cũng xem nhòm vào toilet, xem thương hiệu. Không phải là thương hiệu mà thực ra anh em mình trong nghề hiểu không? Bao giờ cũng rất là chi tiết, để ý rất là kỹ luôn. Xin mời ông đứng ra đây, ông nhìn thấy không? Các bạn trang trí đặt hoa vào đẹp thích không? Đấy, nó cũng tôn cả cái phòng lên. Nhà rửa mặt hai bên. Toàn bộ đều là đồ inox hết. Bồn tắm mở luôn. Khu vực này thì là đại loại là mở cửa to rộng mà anh hiểu không? Nếu mà vợ chồng mà ở với nhau thì thôi thì đóng vào. Còn bạn gái thì mở ra. Đấy. Nó có nhiều cái mục đích khác nhau ạ. Đây ạ, cái nhà tắm riêng thì cũng là ở nằm phía bên này. Lý do là cũng không muốn mix hai cái này vào để cho nó bị sàn nước trôi lẫn nhau các thứ đó. Và các bạn thiết kế cái rất hay này, nhiều khách sạn hay bị lỗi là thường cái này nó sẽ gần luôn mặt sàn, nhưng đây nó sâu xuống. Đúng rồi. Cho nên khi mình tắm nước nó không tràn ra ngoài, thế là mình thích hơn. Đúng rồi. Và anh này rất thích cái màu đồng này, nó cũng đẹp nhỉ? Vâng, cái theme của bên em là cũng có kết hợp cả cái màu đồng. Màu đồng nó xuyên suốt từ màu ô liu nhá, sau đó pha màu vàng rất dễ chịu. Cái mà mọi người rất là khéo là cái tông màu chọn đây nó rất hợp. Vâng, thì cái màu đồng này anh sẽ thấy xuyên suốt trong khách sạn luôn. Dưới sảnh hay là ở các nhà hàng các thứ cũng có những cái sự đan xen giữa các màu như thế này. Đấy thì vẫn là cái tủ giống như phòng bên kia, nhưng mà anh thấy là những cái diện tích các thứ bên này nó rộng hơn. Thế là nó sẽ được trông nó thoáng đãng và cái tối ưu hóa nó tốt hơn ạ. Ở đây em thấy là vệ sinh riêng này, tắm đứng riêng này, tắm nằm riêng này. Đúng rồi ạ. 3 công năng dùng được riêng biệt, không ai ảnh hưởng đến ai. Phòng này phòng Executive Twin. Thì cái mục đích của việc có những cái phòng connect này thì mọi người đã biết rằng cái phòng này thường là VIP sẽ ở. VIP thì thường bao giờ cũng sẽ có những người bảo vệ đi kèm, hoặc là giúp việc hoặc là những cái người nhân viên, gọi là nhân viên thôi. Thì có khi họ không mở cửa đâu, nhưng mà họ sẽ có những cái kết nối với nhau nhất định ở cái phần này. Và khi cái phòng này mở ra thì cái không gian của bên này và bên này trộn với nhau thì nó lại giống như một cái phòng lớn luôn. Nó lại không có sự khác biệt luôn, vì về cơ bản là cái thiết kế nó cũng giống như phòng Excel, và xong anh thấy thì nó có những cái sự tương đồng nhất định. Này, vâng ạ. Nhìn cái này còn xịn nữa. Cái để giá hành lý này bằng da đúng không anh? Đúng rồi, bằng da. Đấy. Thấy chưa? Thích không?
Bên em thì khách sạn nó không to, có 155 phòng đấy anh ạ. Thế nên là bọn em từ dịch vụ cho đến những cái chi tiết các thứ thì bọn em rất là để ý luôn. Từng cái chi tiết nhỏ các thứ như các anh ở đây các anh thấy đúng không? Thì các bạn nhân viên thì nếu mà gọi là giỏi thì em nghĩ là cũng không phải là quá là giỏi về trình độ các thứ, nhưng mà về việc phục vụ khách thì các bạn ấy rất là chu đáo, ân cần và như thế với ngành dịch vụ của mình là giỏi rồi anh nhỉ? Quá được luôn. Hôm qua anh ở đây đến bây giờ anh thấy mọi chuyện đều rất ổn mà. Dạ vâng, em cảm ơn anh. Nhân viên Movenpick dễ thương. Dạ vâng, các bạn tự cũng nhiên nhẹ nhàng. Vâng, cũng được đào tạo chu đáo cẩn thận anh ạ. Đấy, anh Khánh và Hiệp đang vào khu vực meeting PDM. Thì cái chỗ anh em mình đang đứng đây là mình đứng là một cái foyer. Khách sạn ngày mai rất là vinh dự là được tổ chức cái quốc khánh của Đại sứ quán Na Uy. Thì bên em đang làm công tác chuẩn bị. Thì cái phòng hôm nay nó sẽ hơi khác so với những ngày thường một chút, bởi vì là thứ nhất là nó đang mở thông tất cả các khu vực với nhau. Thứ hai là đang có sự đang gọi là setup, đang chuẩn bị. Thế nên là mọi người nhìn nó sẽ không có cái cảm giác là một cái phòng meeting hay như nào, mà nó sẽ là một cái hội trường. Đấy thì ở đây là một cái không gian của cái phòng tên là phòng quảng bá. Phòng quảng bá thì sẽ bắt đầu từ phía đằng trước này, có cái partition kéo ra. Đây là cái màn hình nhá, đây cái màn hình của phòng quảng bá này. Đó thì xong đó thì ở đến cái đoạn sau cái bàn cocktail này thì nó là cái partition để đóng lại nó thành một cái phòng. Phòng này thì có diện tích hơn 90 m². Có một điều đặc biệt mà muốn giới thiệu cho anh Khánh với cả Hiệp đây, nếu mà mọi người có một cái sự kiện thì cái việc quan trọng nhất là cái ánh sáng mặt trời. Đấy thì tất cả các phòng họp của Movenpick, không chỉ mỗi phòng này không nhá, tất cả các phòng họp thì đều có ánh sáng mặt trời rất là tự nhiên, cộng với cái hệ thống đèn trần rất là điệu đà đúng không? Rất là điệu đà. Hay là có phải vì lý do đấy mà sứ quán Na Uy mới chọn sự kiện đây? Có phải là các sứ quán chỗ nào họ cũng tổ chức đâu, họ phải chọn như thế nào chứ đúng không nhỉ? Cũng là một tiêu chí anh ạ. Ánh sáng mặt trời cũng là một tiêu chí. Vừa ngoài cái ánh sáng thiên nhiên ra, nó là một cái phòng đệm để khi em làm tea, coffee break hoặc em đón khách trước khi vào sự kiện chính đúng không? Chuẩn anh ạ, chuẩn ạ. Bình thường khi đóng vào thì nó thành phòng học nhỏ, nhưng khi mở ra thì nó lại là một khu tiếp nối sang cái phòng lớn bên kia của em. Vâng. Thì đây là cái khu partition để mình bước sang một cái phòng to hơn. Cái phòng bên này của bọn em tên là phòng Long Biên. Phòng Long Biên này đang cũng là một cái hội trường chính ngày mai của cái sự kiện của đại sứ quán. Có màn hình LED bên này này. Màn hình LED. Xong rồi màn hình LCD thì cũng rất là lớn. Bọn em cũng mới sửa chữa nâng cấp mà anh cũng là cái cơ hội để sử dụng những cái trang thiết bị hiện đại nhất. Hệ thống đèn, hệ thống dàn đèn cho biểu diễn cũng có những cái rất là... Cái dàn chuyên nghiệp này là của nhà mình hay là bên ngoài? Cái này là của bên chị setup luôn. Của bên mình luôn. Của mình setup luôn. Thế là những người mà tổ chức tiệc này, sự kiện đặc biệt, họp hành là cũng giảm được chi phí đúng không? Tại vì nhiều khi mà mọi người muốn tổ chức các cái chương trình đặc biệt đấy, một số khách sạn là phải set up thêm âm thanh, ánh sáng là phải trả thêm tiền đúng không? Đúng rồi. Nhưng hỏi đấy anh chủ quan thế thôi, nhưng không biết có phải trả thêm tiền hay không cái này. Thực ra thì nếu như mà thuê vendor bên ngoài vào thì đương nhiên một cái giá của một cái màn hình LED như thế này thì nó sẽ là vài chục triệu. Thế nhưng mà khi khách hàng làm ở bên em thì tất nhiên là có những cái giá offer nó rất là tốt. Thì đương nhiên là cái hệ thống LED thì anh biết là để xây dựng cái hệ thống này nó rất là tốn kém chi phí. Thế nên là đương nhiên khách sạn cũng sẽ có những cái khoản tính phí nhất định hơn đúng không? Nhưng mà đương nhiên là giá sẽ rất là ưu đãi luôn. Cái phòng này cũng có thể chia làm hai, nếu như cái sự kiện của khách hàng họ nhỏ hơn thì có thể chia cái partition. Và một cái điều em muốn giới thiệu với bọn anh là cái partition của em rất là dày. Hai khi đóng lại thì hai bên không nghe được tiếng của nhau. Cách âm. Với thứ hai đó là đây nó gần như một cái bảng luôn. Một cái bảng trắng khi kéo ra thì hai bên đều có thể sử dụng cái này như một cái bảng trắng luôn. Và những cái sự kiện tầm 200 khách, những cái sự kiện ngày mai của bọn em thì là khoảng 200 đến 220 là cocktail. Còn những cái sự kiện bàn dài hoặc là những cái bàn tròn các thứ thì nó lên đến tầm 180, 200, hoặc là nếu mà chỉ ngồi theater style thôi thì khoảng hơn 250. Lượng khách mà rất bọn em hiếm khách sạn trong trung tâm thành phố mà có trung tâm sự kiện, phòng họp lớn như thế này. Cảm ơn chị rất nhiều. Không có gì. Cảm ơn anh em sẽ tự lao vào. Ok. Sục vào để xem. Vào Executive Lounge đi Hiệp ơi. Ok. Tức là khách Executive Lounge đây là phục vụ cho các khách VIP ở tầng 11 và tầng 12 mà sáng nay mình đã xem phòng ở dưới đấy. Vào đây. Sáng nay mình là xem tầng 12 đúng không? Cả tầng 11 nữa là Executive Floor đúng không? Các bạn nhìn thấy nhân viên đang chuẩn bị set up đồ hoa quả và các đồ để cho khách VIP ta lên đây. Buổi sáng thì khách muốn ăn sáng người ta sẽ muốn ăn ở đây cũng được, ăn ở nhà hàng tầng 2 cũng được. Xin chào anh đây sao đúng không? Chào bạn Dũng. Chào em. Lại gặp em ở đây rồi. Dạ. Em ăn đây thế nào? Thấy phục vụ đây sao? Rất tốt ạ.
Dạ. Ăn rất ngon, không ăn calyx là rất ngon. Dạ. Cảm ơn em. Thôi chúng ta đi tiếp. Tôi không quấy giày. Chào anh nhá. Cái phao này thì em thấy không phải là quá rộng, nhưng mà trang trí mọi thứ rất nhẹ nhàng, vừa phải. Là cái bàn như kiểu cái mâm, cái ý tưởng từ cái mâm này khá đẹp. Anh thích cái bàn này hơn, nhưng ngồi cái này thì với anh ấy uống nước thì được, ăn thì hơi thấp, đúng không? Dạ. Nếu vậy thì mình thử nhìn nhá. Thế thì bắt buộc mọi người sẽ phải 1, 2 và ngoài kia spare là 3 bàn có thể ngồi ăn được. Còn lại là bàn trà, cà phê. Theo anh là hơi ít, tại vì khách ăn sáng đây, tại vì đây có 2 tầng là phòng VIP, thì mình có thể có những bàn mà ngồi cao hơn thì khách ăn sáng nó sẽ thoải mái hơn. Thôi mình sẽ bảo với Nicolas sau đấy. Nhưng lấy đâu ra đất? Lấy đâu ra đất mà làm nữa? Không cần phải làm thêm, mình có thể thay đổi hoặc làm chân nó cao lên một chút cũng là một cách, đúng không? Có thể giảm bớt bàn cà phê đi. Màu sắc ở đây cũng dễ chịu, nhẹ nhàng, vẫn theo một cái tông màu của khách sạn, màu xanh, màu vàng, theo tông màu của phòng ngủ. Thế thì mình sang hồ bơi ngay bên cạnh, đúng không? Sang xem hồ bơi. Đúng rồi, bên tiện là sang hồ bơi bên này. Hôm qua mình làm podcast với anh Nicolas nói về cái concept Miami này. Hiệp có nhớ anh nói cái gì không? Chịu, anh làm podcast em cũng được host đâu. Đứng ngoài theo dõi phải biết chứ. Tại ở đây có một cái rất hay là mọi người muốn có một cái không khí rất đặc biệt. Như kiểu Miami bên kia, bên châu Mỹ Latin. Buổi chiều mọi người cái phục vụ các đồ ăn là đồ nướng ở đây. Phục vụ khách vừa bơi, vừa uống bia hoặc thích uống rượu cũng được. Và ăn đồ nướng nó rất phù hợp với không khí như thế này. Bar mở hoàn toàn nhỉ? Đúng rồi. Rất hay là tại vì cả có không gian ở indoor và outdoor, tức là ở trong nhà và ngoài trời. Trời mưa, trời nắng, thời tiết gì cũng vẫn được đây hết. Lại có nhân viên phục vụ rất dễ thương nữa, đúng không? Chào em. Em làm đây lâu chưa? Thế à, em muốn giới thiệu về Cabana một chút xem nào để cho các bạn nghe. Cabana mở cửa từ mấy giờ? Cabana thì sẽ mở cửa từ 10 rưỡi sáng đến 12 giờ đêm. Bên em thì sẽ phục vụ hai loại menu, từ sáng cho đến 5 rưỡi chiều bên em sẽ phục vụ menu size của màu nhẹ như là sẽ và một số cocktail và bia. Chiều bên em sẽ phục vụ barbecue ở trên tầng 5 tầng 6. Các loại rượu khác nhau đúng không? Nhưng mà em chưa giới thiệu tên em. Em tên là Huyền. Chào Huyền nhé, cảm ơn em. Hiệp nhìn sang bể bơi em thấy có thích xịn sò không? Kính trong suốt, bơi trong kia nhìn ra ngoài này hay không? Bể bơi này mà mấy đồng chí nhà em chắc rất thích đấy. Anh đang định nói với em rằng cá heo sẽ rất thích bể bơi này, lúc nào lôi cá heo đến đây được không? Đây mọi người nhìn này. Đấy, vách kính acrylic trong suốt. Đấy. Nên là trẻ con, đặc biệt là chị em sẽ rất là thích cái bể bơi này đây. Cá heo bơi trong này, bố Hiệp đứng ngoài này vẫy vẫy chào luôn nhờ. Đây 2 vách kính bên kia nữa. Đấy. Màu sắc này cũng rất trẻ trung, phù hợp với các bạn trẻ, các gia đình. Có cả màn LED ở đây anh Khánh này. Đúng rồi. Màn LED có thể làm event, chạy chữ sự kiện các thứ ở đây được. Thì nó rất hay là vì mọi người vừa ngồi đây uống rượu, ăn đồ nướng này, nghe nhạc, bơi rất chill nhớ. Mấy cái ghế sofa rồi mấy cái kiểu như concept lồng chim kia ngồi không thích à? Cũng chill ra phết nhớ. Mình đã xem Cabana Club xong, xem bể bơi xịn sò xong, bây giờ xuống một nhà hàng còn xịn sò hơn nữa. Đi nhá. Rất là vui mừng khi chào đón anh tại cái nhà hàng Macao của chúng em. Em có thể giới thiệu cho anh một chút về cái nhà hàng Macao của bọn em. Ở ngay cái cửa nhà hàng bọn em ấy, nó có một cái nhận diện thương hiệu là nó đề là Oh Makani. Oh tức là wow. Makani tức là món ăn Macao. Đây là một cái nhà hàng mà lần đầu tiên có mặt tại Việt Nam. Chưa có một nhà hàng Macao nào tại Việt Nam cả. Từ ngoài đi vào thì khách có thể nhìn thấy một cái thiết kế. Anh có thể nhìn đây. Đúng không ạ? Đây là... Thì mình sẽ đứng sang bên này để nhìn cho nó rõ. Vâng, đây là anh nhìn thấy con chim phượng hoàng đúng không ạ? Ở trong nó là cái thiết kế vẫn là Á Đông. Nhưng đây nó kết hợp, đây là những cái sóng biển. Nhưng anh nhìn thấy không là đây là những cái vân hoa, nó giống như là cái vân hoa của cái cảnh của Bồ Đào Nha. Ở đây thì nó đang kết hợp giữa Âu và Á.
và đặc biệt là có thùng rượu. Nó đến Bồ Đào Nha là nó có những cái rượu. Vâng. Thì ngay từ ngoài vào thì mọi người cứ nhìn thấy là các cái vòm trần này này. Thì các vòm này là vòm theo thiết kế kiểu của Bồ Đào Nha, và các cái gạch này là cũng gạch theo thiết kế của Bồ Đào Nha. Đó, và các cái thiết kế kể cả cái tường này cũng vậy, nó có cái màu xanh và theo thiết kế đúng theo kiểu như là Bồ Đào Nha, và nó đang kết hợp giữa Âu và Á. Đấy, thì đi tiếp vào đây, anh nhìn người phụ nữ này thì anh có cảm nhận gì? Cái này cũng khá đặc biệt là bởi vì vừa giống kiểu như là Âu, vừa giống Á, coi như vừa người Trung Quốc này, vừa người Bồ Đào Nha này, và đặc biệt nữa lại còn có con bạch tuộc đây nữa nhỉ? Vâng, anh nói rất là đúng ấy. Thì cái con bạch tuộc này thì nó đặc biệt ở trong cái món ăn Macau của bọn em thì có một món salad bạch tuộc. Là món rất là đặc biệt và món là signature của đây. Phải nói cho khán giả hiểu một chút tại sao cứ nói Bồ Đào Nha. Bởi vì Macau thì là một đất nước mà chủ yếu là người Hoa, nhưng đã bị Bồ Đào Nha hồi xưa, đúng không? Đô hộ chắc cũng phải bao nhiêu năm chị? 400 năm. 400 năm dưới sự gọi là quản lý của Bồ Đào Nha. Đúng rồi ạ. Nên ẩm thực Macau nó có một sự khác biệt. Và đây là nhà hàng Macau đầu tiên ở Việt Nam. Thì ở đây nữa anh sẽ có giới thiệu tiếp về trong các cái thiết kế của nhà hàng một chút. Anh nhìn thấy là đây một cái thuyền, đúng không ạ? Cái thuyền này anh nhìn thấy các cái vân của nó cũng vẫn kết hợp giữa các cái thiết kế hoa văn của gạch Bồ Đào Nha. Thì cái thuyền này là từ thế kỷ thứ 16, cái con tàu đầu tiên rời cảng Lisbon để đi khám phá những cái miền đất mới ạ. Thì hai bên này nó là bản đồ hải trình. Thì ngày xưa khi mà mình đi khám phá thì bao giờ mình có bản đồ hải trình. Thì đây có bản đồ hải trình, mình sẽ nhìn theo các cái chòm sao để mình đi. Thì một bên là Macau, một bên là Bồ Đào Nha. Đó, thì đây là cái thiết kế không gian của bên này. Thì ở đây khách có thể ngồi 3 hay 4 người theo nhóm ở trong này. Ở đây thì ở ngoài là mình đã nhìn thấy con chim phượng hoàng rồi, đây là con gà. Mình cũng nhìn thấy tất cả các cái hoa văn trên con gà nó đều có thiết kế giữa hoa văn giữa của Quảng Đông, người Trung Quốc, rồi là hoa văn của Bồ Đào Nha trên các cái phần đuôi rồi phần mào. Đó, và nó cũng vẫn là cái sự kết hợp giữa Âu và Á. Và chính hình con gà là mang lại sự thịnh vượng. Phòng này là phòng riêng luôn, cho khách từ 8 đến 12 người là có thể ngồi Hiệp riêng mà phòng này. muốn tiếp khách VIP này, hoặc là họp lớp ngồi riêng này, xin mời bạn ngồi đây, bạn có thể kéo cánh cửa này vào được. Đúng rồi, đấy, sang bên này là hình một con rồng ạ. Cũng tương tự như vậy ạ, cũng vẫn là thiết kế giữa Âu và Á, giữa các cái thiết kế hoa văn của nền gạch. Và con rồng là biểu tượng, mà ở châu Á thì họ bao giờ cũng nói con rồng là một cái linh vật mang lại sự thịnh vượng và cái sự uy nghi nhất định. Thiết kế nội thất này cũng hay. Nhưng mà bây giờ Quyên giới thiệu cho Hiệp các món ăn đây có gì là... Thế thì anh sẽ chờ em một chút, anh ngồi xuống đây em sẽ lấy menu và giới thiệu cho anh. Đây em sẽ mời anh xem cái menu của nhà hàng. Thôi xong, Quyên. Đây, em sẽ nói chuyện một chút về menu của nhà hàng của bọn em. Đấy thì ở đây thì có đầu tiên sẽ là phần dim sum. Và em có 11 món dim sum, nhưng ngày hôm nay em sẽ giới thiệu anh một món dim sum rất là đặc biệt. Đấy là cái món dim sum đấy là há cảo măng tây. Thì ở đây thì nó là kết hợp giữa Quảng Đông và Bồ Đào Nha, ở cái chỗ là trong cái món há cảo này nó có sốt peri peri rất là nổi tiếng của Bồ Đào Nha, và nó có măng tây, có hải sản trong đó. Đấy là món rất là đặc trưng mà khi mà anh nhìn thấy menu nó có giống sao. Sang đến món main nhé, mình sẽ làm món main. Ở đây thì có món seafood Katlanta. Seafood là hải sản rồi, Katlanta là gì ạ? Katlanta là một cái chảo đồng. Thì các cái món hải sản này sẽ được phục vụ trên một cái chảo đồng. Hải sản ở đây thì nó gồm có tôm này, có mực này, có con vẹn, và đặc biệt ở đây là nó có cái chorico, nó là xúc xích của Bồ Đào Nha. Thì cái này nó được kết hợp nấu là hải sản sẽ được xào với cả rượu pork của Bồ Đào Nha. Sau đó nó có cái sốt tôm của Âu, nó rất là đặc biệt. Nhưng đó đây mới là sự kết hợp này, nó có quế và có hồi. Đó, và có độ cay nồng, cái ấm đó. Sau đó cái món này sẽ ăn với cơm. Rất là phục vụ, rất là theo đúng của người châu Á mình. Em giới thiệu một chút về dessert nhé. Ở đây thì nó có bánh tart trứng. Anh nhìn trong menu anh nhìn thấy luôn cái hình ảnh này, bánh tart trứng. Và trong cái bánh tart trứng này, nếu mà chưa ăn bánh tart trứng là chưa đi Bồ Đào Nha. Và nó là món mà anh search những cái món nổi tiếng của Macau ấy, trong 6 món thì trong nó có luôn cái món tart trứng này. Thế thì mình order luôn 3 món này nhá. Và kho thóc Nhật thôi anh. Anh trả tiền mà.
Ok, không có vấn đề gì cả. Và rất là đặc biệt rằng là 3 cái món mà mình vừa chọn ấy, nó làm trong một cái set đặc biệt, gọi là set ăn xe của nhà hàng. Nó có khoảng 295.000 một người thôi. Nói nhỏ thì nói to lên sẽ bao nhiêu tiền, nó nghe nó cũng 295.000 295.000 một người ạ. Người. Vâng ạ. Với hai anh ăn thì khoảng rơi vào gần 600.000. Và chạy cho bữa trưa đúng không chị? Cho bữa trưa thôi ạ. Bữa trưa. Và 3 món này là đều là món rất là đặc trưng, nổi tiếng và best seller của nhà hàng. Cảm ơn Quyên, nghe hợp lý. Vâng, thế em sẽ mời các anh, chúc anh ngon miệng nhé. Dạ. Sẽ đi Cảm ơn chị. Vâng. Ăn xong rồi, Hiệp thấy đồ ăn đây như thế nào? Vẫn hơi đói anh Khánh ạ. Ăn nhiều thế? Một set là như em như thế là hơi đói một chút. Chắc là hôm nay do anh bắt em quay hơi nhiều. Đi lên đi xuống. Thôi làm hot thì phải chịu vất vả thôi, biết làm thế nào được. Nhưng mà quay lại là em thấy đồ ăn thế nào? Em thấy ổn, ngon. Đặc biệt là món hải sản ăn với cơm rất là dễ chịu. Cái đấy chắc là hơi hướng Bồ Đào Nha hơn là Macau đúng không? Macau chắc là món liên quan đến dim sum, há cảo các thứ. Đúng rồi. Thế thì Hiệp cho mấy điểm? Nếu mà no thì 9 điểm, mà chưa no 8 điểm thôi. Thế lần sau mà Hiệp ăn đây anh sẽ bảo mọi người cho thêm một ít nữa để cho được 9 điểm. Nói để khán giả mọi người hiểu là mỗi lần quay thế này trông thì mọi người xem thì từ đầu đến cuối 30 phút đúng không? Nhưng mà thực ra là quay đến thời điểm này là cũng 6 tiếng, 6-7 tiếng gì đấy. Cũng khá mệt. Tôi bắt đầu suy nghĩ lại có nên tiếp tục sản xuất Hotel Tour hay không. Quay Arrival Podcast mất có 2 tiếng là xong, mà quay Hotel Tour mất 2 ngày. Thực ra còn ngày mai là B-roll nữa để cho mọi người xem là khách sạn đẹp thế nào đúng không? Mọi chuyện đâu phải đơn giản như vậy được. Nhưng sau khi đã quay như thế này rồi thì Hiệp cảm nhận về khách sạn thấy nó như thế nào? Movenpick là khách sạn rất là hay, có tận 155 phòng và trang thiết bị rồi design mọi thứ rất là tốt. Phòng trang nhã, đẹp, vị trí thì vẫn outstanding, rất thuận tiện. Giặt là cũng ở trong khách sạn luôn, anh có để ý không? Bộ phận giặt là ngay chỗ đằng sau quầy lễ tân là có hẳn một bộ phận riêng. Nhà hàng, bể bơi mình đã xem, rất đẹp. Mà nhân viên thì đặc biệt em thấy mọi người rất là dễ thương, tự nhiên. Kể cả những nhân viên lớn tuổi mọi người cũng rất là dễ chịu, dịch vụ tốt. Hay là do anh em mình là người trong nghề nên mọi người welcome. Anh thực ra sao? Người trong nghề thì mình mới lại phải soi và thấy cái gì ổn và không ổn. Nhưng anh thấy khách sạn này, một là vị trí ổn này, thứ hai cái sản phẩm nó rất phù hợp cho cả khách đi công tác và khách đi nghỉ dưỡng. Cái ổn thứ ba đó là đây cái ẩm thực nó hoàn toàn mới. Ổn thứ tư, đây là dịch vụ các bạn ấy khá thân thiện. Là theo Hiệp được bao nhiêu điểm của khách sạn nói chung? Cứ bắt chấm điểm, đâu có đủ level. Chấm điểm để mọi người còn biết để mọi người có quyết định chọn ở khách sạn này hay không chứ. Em nghĩ đối với tại ở Movenpick có quá nhiều cái ưu điểm, cũng phải 9 điểm. Vụ này không cần cho thêm đồ ăn mà vẫn được 9 điểm à? Vụ này không cần cho. Em thì rất thích Movenpick từ trước đến nay. Ok. Thì hình như là em thích hơn là anh thích Metropole. Thực ra đấy bạn Hiệp này, bạn có nói với mình là anh Khánh ơi, khách sạn Movenpick này đây là Hidden Charm. Đúng thật là Hidden Charm. Và hôm nay anh em mình đã cùng với khán giả để khám phá ra một cái Hidden Charm nó như thế nào. Mong rằng sau cái buổi này thì mọi người sẽ có một cảm nhận mới về khách sạn Movenpick. Cảm ơn anh. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã theo dõi chương trình. Nói vậy thôi nhưng tôi sẽ nhờ cụ Khánh thu xếp thêm nhiều khách sạn để đến quay và làm review, giới thiệu lại cho mọi người những khách sạn ở Hà Nội, Hạ Long, Phan Thiết, Vũng Tàu, Nha Trang, Đà Nẵng, mọi miền ở Việt Nam. Từ những khách sạn 3 sao, 4 sao, 5 sao, luxury sẽ cố gắng sản xuất quay được hết. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Vẫn một cái câu mà Khánh nói mọi người, nếu mọi người thích chương trình này, mọi người hãy cho mình xin một like, mọi người đăng ký. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. Quên, mình phải xin ít sô-cô-la cho cá heo nữa.